Bạn có chắc rằng thế giới mà bạn nhìn thấy là hoàn toàn thật không? Hãy nghiêm túc lắng nghe hết video này, vì rất có thể nó sẽ thay đổi vận mệnh của bạn. Vào cuối thế kỷ 19, nền vật lý tưởng như đã sắp hoàn thiện một cách hoàn hảo. Cơ học Newton khi đó gần như có thể giải thích mọi hiện tượng tự nhiên, phối hợp cùng điện từ học và nhiệt động lực học để xây dựng nên một cung điện vật lý vô cùng tráng lệ. Con người bắt đầu ăn mừng và tin rằng những bí mật của vũ trụ đã được phơi bày. Từ đó, người ta cho rằng mọi thứ trong thế giới này đều có thể được lý giải bằng khoa học, rõ ràng, minh bạch, trắng hoặc đen, không có khoảng xám. Albert Einstein chính là đại diện tiêu biểu cho niềm tin ấy. Là người theo chủ nghĩa tất định cơ học, ông cho rằng trên đời không tồn tại sự ngẫu nhiên thực sự. Từ xổ số, thời tiết đến cả tâm trạng của bạn gái, tất cả những gì có vẻ như ngẫu nhiên chỉ là do kiến thức của chúng ta chưa đủ để tính toán ra mà thôi. Nhưng rồi, cơ học lượng tử xuất hiện và nó đảo lộn tất cả. Nó nói rằng mọi vật thể đều có thể đồng thời tồn tại ở nhiều trạng thái khác nhau, mọi khả năng đều cùng lúc tồn tại và chỉ khi bạn quan sát, kết quả mới được xác định. Còn kết quả đó là gì thì lại hoàn toàn ngẫu nhiên, xác suất ra sao phụ thuộc vào tỷ lệ của các trạng thái chồng chập bên trong. Einstein không thể chấp nhận điều này. Ông cho rằng lý thuyết như vậy đi ngược lại các định luật cơ bản của vật lý và ông đã nói câu nổi tiếng, thượng đế không chơi xúc xắc. Nhưng, dù Einstein có vĩ đại đến đâu, xu thế của khoa học cũng không dừng lại vì sự phản đối của ông. Ngày nay, cơ học lượng tử đã phát triển vượt bậc, với vô số thí nghiệm tưởng như phi lý đã được kiểm chứng thành công. Ngay cả thí nghiệm con mèo của Schrödinger, ban đầu được đề xuất để chế nhạo sự vô lý của lượng tử, nay lại trở thành ví dụ kinh điển trong việc giảng dạy cơ học lượng tử. Nói cách khác, Einstein đã thua ván cờ này. Thượng đế thực sự đang chơi xúc xắc. Cơ học lượng tử không chỉ đúng mà còn mạnh mẽ đến mức Einstein cũng không thể phản bác trọn vẹn. Giờ thì bạn còn nghĩ rằng thế giới bạn thấy chính là thế giới thực sự. Tôi có thể nói chắc với bạn rằng chỉ cần hiểu một chút về vật lý lượng tử, bạn sẽ đi trước 90% người cùng thế hệ. Bạn sẽ có cái nhìn sâu sắc hơn về tương lai. Sự ra đời của cơ học lượng tử đã vượt ra khỏi khuôn khổ vật lý. Nó dần trở thành một thế giới quan mới, một phương pháp tư duy mới. Thế giới chúng ta đang sống rốt cuộc là gì? Lỗ đen là gì? Du hành thời gian có thể xảy ra như thế nào? Công nghệ lượng tử đang dần len lỏi vào cuộc sống, nhưng thực tế, lý thuyết này đã được đưa ra từ hơn 100 năm trước. Cho đến nay, các nhà khoa học vẫn chưa thống nhất được một câu trả lời cuối cùng. Tuy nhiên, nhiều quốc gia hiện đang âm thầm nghiên cứu lượng tử, và nếu có một đột phá lớn, công nghệ lượng tử sẽ châm ngòi cho một cuộc cách mạng khoa học, thay đổi toàn bộ bộ mặt thế giới. Không hề phóng đại khi nói rằng ai nắm được công nghệ lượng tử, người đó sẽ nắm giữ tương lai nhân loại. Khi nhắc đến lượng tử, không thể không nói tới rối lượng tử. Hiểu đơn giản, nếu hai hạt được tạo ra trong trạng thái liên kết, thì chúng sẽ luôn liên kết, bất chấp thời gian và khoảng cách. Ví dụ, nếu ta so sánh một cặp hạt lượng tử như một đôi giày, thì khi bạn cầm một chiếc lên, nó vừa có thể là giày trái, vừa có thể là giày phải, cho đến khi bạn quan sát. Nếu bạn thấy nó là giày trái, thì chiếc còn lại lập tức sẽ là giày phải, và ngược lại. Trước khi bạn nhìn vào, nó không phải trái cũng chẳng phải phải, đó chính là cái mà Einstein gọi là hiện tượng ma quái từ xa. Nghe có vẻ vô lý, nhưng thực ra, bản chất của thế giới lượng tử vốn phản trực giác và trái ngược với những gì ta thường nghĩ. Nhưng chính nhờ những đặc tính này, lượng tử mang đến vô hạn khả năng. Nó lật đổ nhận thức cũ, khiến bạn trải nghiệm sự thay đổi trong cách nhìn thế giới, kích thích tư duy và thách thức mọi quan điểm truyền thống. Cơ học lượng tử đã thay đổi tận gốc tư duy của vật lý hiện đại. Nếu giờ có ai nói với tôi rằng có điều gì đó là tuyệt đối đúng, dù là tình yêu hay chân lý, tôi sẽ lập tức đặt câu hỏi, liệu có điều gì trên đời thực sự chắc chắn không? 1 cộng 1 có chắc chắn bằng 2. Tôi và người ấy thật sự có thể yêu nhau cả đời. Cơ học lượng tử dạy ta rằng không có gì là tuyệt đối đúng, cũng không có gì là tuyệt đối sai. Lịch sử phát triển của nó là quá trình sụp đổ và tái thiết của cả lâu đài vật lý. Những định luật từng được xem là chân lý đã bị bác bỏ trong các thí nghiệm và những lý thuyết mới lại được chứng minh. Trong việc phá vỡ tam quan, thế giới quan, nhân sinh quan, giá trị quan, không gì có thể sánh được với lượng tử. Như nhà vật lý lượng tử vĩ đại Feynman từng nói, không ai thực sự hiểu lượng tử. Nếu bạn nghĩ rằng bạn hiểu rồi, thì chắc chắn là bạn chưa hiểu gì cả. Sau khi trải qua một cuộc thanh tẩy nhận thức bằng cơ học lượng tử, bạn sẽ nhận ra thế giới này phức tạp và kỳ diệu hơn bạn từng tưởng tượng rất nhiều. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé!